Yes. Đặc biệt đó là những bác có kinh nghiệm, đó là những cái bạn làm việc ở trong mục vụ, thì có nghĩa là các bạn cần có khả năng nói không, vì thực sự là những người làm mục vụ thì luôn luôn mong muốn giúp đỡ người khác, nhưng thực sự là khi chúng ta cần nói có liên tục mà ai nhờ chúng ta cũng giúp ấy, thì chúng ta sẽ đến một giai đoạn đó là chúng ta sẽ overwhelm, đó là sẽ quá tải, và sau đó chúng ta hứa rất là nhiều nhưng mà chúng ta không có khả năng thực hiện tất cả những lời hứa đó, và chúng ta không thể giúp được tất cả mọi người, và sau đó thì chúng ta sẽ rất là mệt mỏi và chán nản. Thì bác nói rằng là cái khả năng nói không là một khả năng cần phải có, và nó sẽ giúp đỡ bạn và cũng như là giúp đỡ những người khác nữa. Yes, Mr. Steve. So one of the things about prioritizing what you do in time management, you do not want to, if you're not organized and you don't have a system, you'll end up spending your whole day doing things that other people ask you to do and not doing the things that are important that in life that you want to accomplish. Yes. Thì bác có nói rằng là nếu các bạn không có một hệ thống để sắp xếp thời gian và ra quyết định việc nào là quan trọng, thì các bạn sẽ đến một điểm, đó là rất nhiều người sẽ đến, sẽ tác động, sẽ đề nghị và sẽ hỏi bạn làm những công việc, và sau đó thì họ sẽ lấy đi cái thời gian quan trọng của các bạn, và sau đó thì bạn có thể, nhiều người mà nói tôi rất là chăm chỉ nhưng mà đến cuối ngày tôi cảm giác là không có làm được công việc gì quan trọng cả, và tôi cảm giác là không hài lòng. Thì đó là cảm giác là vì chúng ta không có một hệ thống để sắp xếp thời gian và để ra quyết định việc nào là quan trọng và việc nào là có thể nói không. Yes, Mr. Steve. So the example today, you prioritized that this was important to come to, but not only you, I had to do the same thing. I had to be prepared to develop a presentation, to agree to use my time at 7 o'clock in the morning to be in front of you. So I focused to do my presentation, and then I prioritized to be at the in these training sessions just like you did. Yes. Because it's important to you. Yes. Ví dụ như là các bạn ở đây đều tham gia và các bạn coi chương trình học này là quan trọng, và các bạn đến rất đúng giờ, và Thế Anh và bác Steve cảm ơn vì điều đó. Thì nhưng mà với bác Steve thì bác cũng cần xác định được rằng là công việc bác có mặt ở đây với các bạn trong khoảng tầm 1 tiếng rưỡi cũng là vô cùng quan trọng, và bác đã phải chuẩn bị bài presentation và chuẩn bị nội dung này từ mấy ngày trước rồi, và bác cần phải có mặt ở đây vào lúc 7 giờ sáng, đúng không ạ? 7 giờ sáng rất là sớm bên Mỹ. Bên Mỹ có thể là các bác làm việc từ 8 rưỡi cơ, thì bác cũng phải rất là sắp xếp thời gian và tập trung, và hơn nữa là xác định là công việc này là công việc quan trọng đầu tiên trong ngày hôm nay bác thực hiện, nên là không có công việc nào khác có thể lấy đi khoảng gian này của bác cả. Yes, Mr. Steve. Okay, can we go to the next slide? Yes. Okay. One thing I wanted to make sure that you understand too, life is I want to teach a balanced approach, not that you spend all your time at work. So I want you to consider a balanced life on what you do with your time and time management at work, at home, and also in your spiritual life, your time connecting with God. Yes. Thì bác Steve sẽ mong muốn chia sẻ một cách tiếp cận một hệ thống cân bằng, chứ không phải đây sẽ là một cái khóa học mà sẽ dạy bạn gọi là ok dùng dành tất cả thời gian cho công việc, mà bác sẽ hướng dẫn một cái hệ thống cân bằng giữa công việc. Chúng ta có 8 tiếng cho công việc, nhưng mà chúng ta cũng có những người thân trong gia đình, có những người chúng ta quan tâm yêu thương, chúng ta cũng cần dành cho họ. Và hơn nữa phần lớn các bạn ở đây, các bạn có đức tin vào Chúa, thì cái khoảng thời gian để chúng ta chăm sóc cho thuộc linh, cho linh hồn của chúng ta qua lời của Chúa, qua lời cầu nguyện là vô cùng quan trọng, và bác cũng sẽ hướng dẫn một hệ thống có sự cân bằng như vậy. Yes, Mr. Steve. So the Bible teaches, it says in Proverbs, do not wear yourself out to get rich, but most people wear themselves out to get rich. Thì ở trong Kinh Thánh có một câu nói, đó là đừng có làm việc mệt nhoài để mà cố gắng giàu có. Nhưng mà chúng ta phải thấy rằng rất nhiều người hiện nay có thể là nếu họ không biết Chúa chẳng hạn, thì họ sẽ làm việc toàn thời gian với mục tiêu làm sao để có được nhiều tiền nhất có thể. Yes, Mr. Steve. So, I believe that if you spend all your time to make money,
you'll accumulate a lot of money, but not much of a meaningful life that really impacted your family or other people. Yes. Thì tôi tin tưởng rằng nếu bạn dành toàn bộ thời gian để làm việc, để qua đó kiếm tiền, để tích lũy tài sản, thì bạn sẽ không có được một cuộc sống một cuộc sống đầy trọn ý nghĩa, và nữa bạn cũng sẽ không có thể dành thời gian để quan tâm, để tác động tích cực đến những người thân trong gia đình, đến bạn bè và những người xung quanh. Yes, Mr. Steve. So at your funeral, when you die and people come to pay respects, they won't announce how much money was in your bank account. Yeah. Thì ở Mỹ thì khi mà một người qua đi thì mọi người thân đến sẽ nói cái lời điếu văn, gọi là người này đã sống một đời như thế nào. Thì rất là ít khi ở trong cái đám tang người thân của một người nào đó nói rằng là ông ấy để lại cho tôi bao nhiêu cái nhà, hay là bao nhiêu số không ở trong tài khoản ngân hàng cả. Yes, Mr. Steve. And they'll talk about at your funeral, they'll talk about the impact of your life, of how you gave and how you helped others and what you did for your family. That'll be the thing they talk about, your impact of your life. Thì ở Mỹ thì khi mà người nào mà sống cuộc đời có ý nghĩa thì những cái người đến tham dự họ sẽ đứng lên, họ đọc điếu văn, nghĩa là người này đã cho đi nhiều như thế nào, đã giúp đỡ nhiều như thế nào, và đã quan tâm đến mọi người như thế nào, và sống một đời có ý nghĩa như thế nào. Đó là điều họ thường nói ở đám tang của một người có cuộc sống ý nghĩa đã qua đi. Yes. So I had 3 different areas to have a balanced life. The first is sleep. Sleep is real important. The research on sleep is important for your health, for your brain, and for your life. And again, different people sleep a different amount of time, but do not neglect your sleep for your work or other areas of your life. Always try to get a restful night of sleep. Yes. Bác Steve, đó là để cuộc sống cân bằng thì yếu tố đầu tiên đó là giấc ngủ. Thì giấc ngủ rất là quan trọng cho sức khỏe về trí tuệ cũng như là trong cuộc sống. Vì vậy đó là bất từng xảy ra thì đừng cố gắng là lấy cái giấc ngủ của các bạn khỏi cuộc sống, vì như vậy sẽ ảnh hưởng rất là nhiều cái cạnh khác của cuộc sống. Yes, Mr. Steve. The second area is I said 8 hours of work. Some people work more or less in a day, but the key on time management is work as hard as you can to be productive while you're at work. A lot of people are at work, but they don't spend a lot of their time being productive. Yes. Thì bác nói rằng yếu tố thứ hai đó là 8 giờ làm việc, thì một vài người làm việc nhiều hơn, một vài người làm việc ít hơn, nhưng bác có chia sẻ đó là cái điều quan trọng nhất đó là chúng ta làm việc chăm chỉ trong khoảng thời gian mà chúng ta làm việc. Và chăm chỉ đồng nghĩa không chỉ đơn thuần là tiêu xài thời gian, mà hơn nữa đó là chúng ta cần phải làm việc hiệu quả. Và khi mà chúng ta làm việc chúng ta cố gắng là làm việc hiệu quả nhất khi chúng ta làm việc, và khi chúng ta làm việc chứ không nghĩ đến những cái việc khác. Yes, Mr. Steve. And then in time management, have time for your family and your personal time. Enjoy your time with your family and friends, and build that into time management. No matter how many hours it is, don't neglect your family for your work. Yes. Yếu tố thứ ba để có một cuộc sống cân bằng đó là cũng là 8 giờ. Của chúng ta có 8 giờ để nghỉ ngơi hoàn toàn rồi, 8 giờ để làm việc, nhưng mà sau đó chúng ta cũng có 8 giờ để thực sự là cho riêng bản thân chúng ta, cho gia đình của chúng ta. Thì bác có dùng từ gọi enjoy có nghĩa là 8 giờ đó là 8 giờ các bạn có thể tận hưởng, gọi là cái giờ khác làm việc chăm chỉ và vất vả của công việc qua rồi. Các bạn có thể được tận hưởng 8 giờ còn lại để phục vụ những cái nhu cầu chính đáng của bản thân, hơn nữa là dành thời gian cho những nhu cầu chính đáng và quan tâm và yêu thương mọi người, đúng không ạ? Yes, Mr. Steve. So you can see about wearing yourself out. If we all have 24 hours a day. So one of the homework assignments is going to be for this group is to keep track of in the next week of how many hours that you're sleeping, how many hours you work, and how many hours are you spending time for yourself or with your family. Yes. Thì bác nói rằng là cái bài học và cái bài tập về nhà đầu tiên cho lớp học của chúng ta đó là để có thể quản lý thì bạn cần phải có những con số.
như là Tường Linh chẳng hạn, là bạn là kế toán, bạn hiểu rằng là báo cáo là có các con số. Thì bài học đầu tiên đó là các bạn hãy làm một cái bảng và theo dõi trong một tuần, từ thứ 5 tuần này đến thứ 5 tuần tới, và cho bác Steve là biết rằng là trung bình một ngày bạn dành bao nhiêu thời gian để ngủ, bao nhiêu thời gian để làm việc, và bao nhiêu thời gian bạn dành cho bản thân và cho gia đình. Có được không ạ? Các bạn có thể thực hiện được bảng báo cáo này không ạ? Yes. Yes, yes. So our friend said that yes, from now to next time we meet, they will keep track with the time they sleep, the time they work, and also the time they spend for themselves and their families. And I think it's good. I will do that as well, Mr. Steve. Okay, that's great. Just one quick story about, I had an employee at Coca-Cola who liked to work a lot of hours. So say he worked 12 hours a day at Coke. He was always there before I got to work. He was always there after I worked. And at the end of the year, he expected a good performance rating because he worked a lot of hours. And I told him he wasn't that good of a worker. And I gave him a C, an average rating, and he couldn't believe it because he spent so many hours working. And I was clear that I'm not looking for you to spend a lot of hours at work. I want you to be productive in the time that you're working. So I went by, if you have an employee, judge them by their productivity of what they do, not by how many hours they work. Yes, yes. Bác Steve có chia sẻ đó là khi bác làm việc ở Coca-Cola thì có một người nhân viên của bác, và người đó là người rất là có tỏ ra rất là chăm chỉ, 12 tiếng một ngày cơ. Bác đến công ty lúc nào người đó cũng làm việc rồi, nhưng mà đến cuối năm khi mà đánh giá chất lượng công việc thì bác gửi người đó là điểm C. Ở Mỹ thì là thang điểm là ABC, nhưng mà người đó điểm C thôi, có điểm gọi trung bình. Người đó không thể tin được, tại sao mà tôi làm nhiều việc như vậy mà nhiều thời gian như vậy mà chỉ được C thôi. Nhưng mà bác Steve đó là đâu có quan trọng đó là bạn làm bao nhiêu thời gian đâu, mà quan trọng đó là kết quả và hiệu quả của bạn. Thì hiệu quả của bạn thì ở mức độ C, nên bác nói rằng là cái thời gian của chúng ta mà có thể chúng ta nghĩ rằng nó chăm chỉ hơn một chút, nhưng mà cái đó không quan trọng. Quan trọng nhất đó là sự hiệu quả. Yes, Mr. Steve. And this is especially true for those that when they introduce themselves, they said they're either a pastor or in ministry. A lot of people spend way too much. It's the same as work. They spend time away from their family trying to solve other people's problems, and they don't spend enough time with their family. So always make sure you carve out the time for your family. You don't want your children saying it when they grow up, like, I never saw my dad because he was a minister and he's always helping other families, but he didn't help our family. Yes, thì đây là một điều mà bác Steve hiện nay bác 63 tuổi rồi, và ở Mỹ thì bác quan sát rất là nhiều. Có nghĩa là với những bạn làm về mục vụ chẳng hạn, hay là làm công tác chăm sóc hội thánh, thì bác nói rằng là nếu các bạn không sắp thời gian hợp lý thì ở Mỹ thì họ cứ nghĩ rằng là việc của tôi đó là đi ra bên ngoài và giúp đỡ mọi người, và họ dành rất nhiều thời gian ra bên ngoài giúp đỡ mọi người. Hiệu quả hay không thì chúng ta chưa biết, nhưng mà họ không dành thời gian cho gia đình, họ cứ ở đâu đó. Và bác Steve nói là sẽ rất là đau xót khi những người đó, khi mà con cái họ lớn lên thì con nói với cả người cha hay người mẹ làm mục vụ, nói là chúng tôi lớn lên mà tôi chẳng bao giờ thấy bố tôi hay mẹ tôi ở nhà cả. Họ cứ đi đâu ấy. Họ nói rằng là họ dành thời gian để giúp đỡ ai đó, nhưng mà tôi không biết, nhưng mà chính bản thân tôi là con họ, tôi không nhận được sự giúp đỡ của bố mẹ tôi, và tôi cảm giác rất là thiếu và trống vắng. Thì đó là một cái gọi là, nhiều lúc đó là một cái gì đó, cái hậu quả mà rất là đau xót của cái việc cố gắng là chăm chỉ, gọi là gì đó, nhưng không có cái thứ tự ưu tiên. Còn chúng ta biết rằng là thứ tự ưu tiên có thể là bản thân chúng ta là cần được chăm sóc, và gia đình của chúng ta cần được chăm sóc trước, và đó có thể là thứ tự ưu tiên. Sau đó mới khi chúng ta chắc chắn cái điều đó, chúng ta mới có cái sức mạnh giữa người khác, đúng không ạ? Thì bác Steve đó là chúng ta cần phải sắp xếp thời gian và ra thứ tự rất là tốt để chúng ta tránh những cái câu nói như vậy của những người xung quanh của chúng ta. Yes, Mr. Steve. So and work to think about the amount of hours that you work, but have a time when you plan to stop work, because all the work never ends at a job, and it's good to have a time where you say at 5 p.m. or 6 p.m. or whatever time that is,
I'm leaving the office. So you have a time where your family can expect you when to be home, and it's if you can do this and be home with your family for dinner, that makes a big difference. But have a closing time, because there's always more to be done, and then you can stay in the office a lot longer and miss time with your family, especially when you got young kids that go to bed early. Yes. Thì bác nói là trước khi mà chúng ta bắt đầu công việc ấy, thì chúng ta nên có kế hoạch. Và chúng ta cần phải viết rõ là ngày hôm nay là chúng ta sẽ làm việc ở thời điểm nào, làm những công việc gì và kết thúc thời gian nào. Thì bác nói rằng là công việc thì không là hết cả. Nếu mà chúng ta cứ nói rằng là tôi chưa hết công việc nên tôi chưa về, nên là có thể bạn làm việc đến 6 giờ, 7 giờ, 8 giờ, bạn có thể nói với cả vợ là anh rất là bận này kia, thì ok, đó là của bạn. Nhưng bác nói không, công việc là có cái điểm thời gian kết thúc công việc, nó có điểm dừng ở nó. Chứ công việc không là hết cả. Nếu bạn nói rằng là hết công việc thì tôi mới dừng, thì chẳng là bạn dừng được cả. Nên bạn có cần xác định rõ là tôi bắt đầu công việc lúc mấy giờ, tôi làm những việc gì và bao giờ tôi kết thúc, và để gia đình của bạn và những người thân của bạn sẽ mong chờ rằng bạn sẽ ở nhà lúc mấy giờ. Thì như vậy bạn có được sống công bằng, cân bằng được. Nếu không, bạn lúc nào cũng công việc không bao giờ kết thúc cả, thì lúc đó thì bạn sẽ mất cái cuộc sống cân bằng. Yes, Mr. Steve. For an example, that somebody could, you say, I'm going to leave the office at 5 o'clock. If you have a 6-month-old baby, you need to be home to as quick as possible every day to help your wife. But you, at 5 o'clock, somebody wants to have a meeting from 5 o'clock to 6 o'clock in the evening, and they come in and say, I'd like to meet with you from 5 to 6. You've already drawn the line and says, I'm leaving the office at 5 o'clock. So you tell them, no, I'm not available for a meeting between 5 and 6 o'clock. And that, you know, at that 5 o'clock time, you're going home to spend with your wife and your baby. Yes. Ví dụ như là nếu mà bạn mới lập gia đình và bạn có một người như Toàn chẳng hạn ấy, em trai của mình có một cậu bé mới 6 tháng tuổi, và cậu bé đó cần rất là nhiều sự chăm sóc. Và 5 giờ thì Toàn về, thì 5 rưỡi có mặt ở nhà để chăm sóc cho cậu bé đó. Nhưng mà nếu mà một người đồng nghiệp nói với Toàn rằng là bây giờ hãy có một cái cuộc họp từ 5 giờ đến 6 giờ và chúng ta sẽ họp thường xuyên vào thời gian đó, thì Toàn phải có sức mạnh ý chí để nói rằng là tôi rất xin lỗi, thời gian này tôi có con nhỏ và thời gian này thì tôi cần phải có mặt ở nhà sớm để chăm lo gia đình tôi, nên là thời gian họp này là không hợp lý, nên là chúng ta cần phải tìm một thời gian khác, chứ tôi không làm được việc này. Thì chúng ta cần phải xác định rõ và có sức mạnh ý chí để ra quyết định đó. Yes, Mr. Steve. Okay, can we go to the next slide, Mike? Yes. Okay, this was one I was thinking generally about from my 40 years of being in business. So I put my name aside. This is a quote from myself. That success in life will not be because of the knowledge that you gained. So a lot of people get a lot of knowledge and a lot of things. They keep on trying to learn more, you know, whether it's about business or whatever, but it's what you apply. It's what you end up doing. So success is not defined by what you know in your mind. It's based on what you did with what you know. And that's where time management comes in. So our success will be by what we do and what we try. And then we'll learn even if we make mistakes, we'll learn, but it's not based on just what we know, it's what we apply. And so that's why applying the time management principles is a key to success. Taking a few of these things that we're going to talk about the next 2 weeks and actually putting into use. Yes. And then knowing that each person here is different, your situation's different, but you can apply a few of these things in your life and they'll make a big difference. Yes. Thì sau khi mà bác Steve đã làm việc hơn 40 năm rồi, thì bác muốn chia sẻ kinh nghiệm của riêng cá nhân bác. Thì đây là câu trích dẫn, đây là câu mà bác đã đúc rút ra sau hơn 40 năm làm việc. Đó là thành công của chúng ta trong cuộc sống nó không phụ thuộc vào cái lượng kiến thức mà chúng ta có được. Có nghĩa là chúng ta ở đây chúng ta học, có thể bác sẽ chia sẻ khá là nhiều, nhưng nó không quá quan trọng bằng cái việc chúng ta biết được nhiều. Nhưng cái thành công trong cuộc sống ấy, đó là phụ thuộc vào những cái điều mà chúng ta học và chúng ta thấy hữu ích và chúng ta áp dụng nó. Có nghĩa là thành công thì không phụ thuộc vào những cái điều bạn biết, bạn nghĩ là bạn biết, nhưng mà nó phụ thuộc vào
cái tỷ lệ phần trăm là bao nhiêu điều hữu ích bạn làm với những cái điều mà bạn đã biết. Thì bác có nói rằng là bác sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm và những cái phương pháp và những cái cách thức hữu ích ở đây, nhưng không quá quan trọng đó là bác chia sẻ nhiều như thế nào, mà quan trọng nhất đó là bạn có được sức mạnh ý chí, có được sự kỷ luật, có được sự tổ chức sắp xếp để lấy một số thôi, lấy một số những cái điều mà phù hợp với các bạn và bạn áp dụng vào trong cuộc sống của bạn. Và tôi tin là khi bạn thực hiện điều đó thì các bạn có thể tạo ra những thay đổi rất là lớn trong cách bạn làm việc và trong cách bạn tổ chức và quản lý cuộc sống. Yes, Mr. Steve. Yep. So my hope is that you'll take some of these things that we're going to talk about, these tips or principles in time management, and apply them to your life. Yes. Bác hy vọng rằng là chúng ta sẽ làm một lớp học thực tế. Lớp học có nghĩa là bác sẽ chia sẻ những kinh nghiệm và kỹ năng của bác, và hy vọng rằng là các bạn sẽ thấy những kiến thức nào phù hợp với các bạn sẽ nhận lấy nó và sau đó thì sẽ áp dụng nó vào trong công việc, cuộc sống cũng như đời sống cá nhân của các bạn. Đó là kiến thức được áp dụng một cách thực tế và sẽ mang lại kết quả cao nhất. Yes, Mr. Steve. And in my life, a lot of people will ask me to meet with them because they have a problem, like with their finances or in their life, and they want my knowledge that what they should do. So I tell them what I think they should do, and most of the time I go back and ask them how they're doing. They didn't do what I told them to do. Yes. So they're in the same situation, and it's always frustrating for me that they want to spend time to understand, to know what they should do, but they're not willing to do it. Yes. Thì kinh nghiệm của bác ở Mỹ thì bác là một người rất là có uy tín và bạn bè thường đến muốn hỏi ý kiến của bác để mà giải quyết các vấn đề, có thể về tài chính, có thể về lời cầu nguyện, sắp xếp công việc, và bác là người luôn sẵn sàng dành thời gian như bác đang dành cho chúng ta đây, và bác chia sẻ với rất là với tấm lòng của bác. Nhưng mà sau một thời gian bác quay trở lại thì bác hỏi là thế mọi tình hình như nào rồi, thì họ nói là tình hình vẫn thế. Xong rồi thì anh có áp dụng điều gì không? Bảo tôi xin lỗi, tôi có nghe, tôi có hiểu, nhưng tôi không áp dụng điều gì cả. Thì có nghĩa là chúng ta sẽ lãng phí thời gian nếu chúng ta tiếp cận như vậy. Có nghĩa là những người bạn của bác nói rằng là có nghĩa là họ tìm kiếm sự giúp đỡ, họ dành ra để lắng nghe, nhưng mà họ không áp dụng, có nghĩa là họ lãng phí thời gian của chính họ và cũng như lãng phí thời gian của chính tôi. Thì có nghĩa là quay lại với cái điều bác nói, đó là cái thành công của chúng ta trong khóa học này, đó là những cái phần hữu ích mà chúng ta áp dụng cho cuộc sống của chúng ta để đưa ra những thay đổi tích cực, chứ không phải là chúng ta học được bao nhiêu. Yes, Mr. Steve. Okay, can we go to the next page, Mike? Yes. Okay. One of the keys to time management is not only what you do, but also what you choose not to do. Yes. Một trong những điều để có thể đạt đến thành công trong cuộc sống cũng như trong quản lý thời gian và trong mối quan hệ thì có thể được nói như này. Nhiều lúc đó là bạn sẽ học những cái điều tốt để bạn làm, và đương nhiên khi bạn làm điều tốt thì nó kéo kết quả tốt. Nhưng nhiều lúc và trong rất nhiều trường hợp, có khi chúng ta phải làm đầu tiên đó là hạn chế những cái điều chúng ta không nên làm. Tại vì những điều nó không nên làm đó đang làm chúng ta tệ đi và đang hủy hoại chúng ta và đang lấy đi thời gian cũng như nguồn lực của chúng ta. Nên là chúng ta phải loại bỏ những điều đó thì chúng ta mới có thời gian và có nguồn lực để thực hiện điều tốt thay thế, đúng không ạ? So one of the things I'd like for people to do is look at, or just be aware of how much time, I call them time wasters, things that if you're trying to, they keep you from executing your top priorities that you're trying to accomplish in a particular day. Yes. Thì tôi gọi cái điều này đó là cái khoảng thời gian lãng phí. Có nghĩa là chúng ta cần phải có chủ đích trong cái việc đó là chúng ta thấy 24 giờ của chúng ta, đó là chúng ta sử dụng có một khoảng có những lượng thời gian nào mà khi chúng ta nhìn lại, chúng ta đưa ra các con số nó thấy ô, đây là khoảng thời gian tôi lãng phí rất là nhiều, mà tôi làm những việc không hề hữu ích, và cái này nó lấy đi thời gian, lấy đi năng lượng, sự tập trung của tôi cho những công việc quan trọng của bản thân tôi. Thì đó là time waster, có thể là tiếng Việt gọi là time killers, nghĩa là cái giết thời gian, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta cần phải xác định nó và chúng ta cần phải có sức mạnh
và có kế hoạch để loại bỏ nó. Thì khi chúng ta loại bỏ nó thì chúng ta có khoảng thời gian dư để chúng ta làm những cái công việc tốt bù vào ạ. Yes, Mr. Steve. So as an example, we said you sleep an average, you sleep 8 hours a day, you work 8 hours a day, that's 16 hours. You have 8 hours of your own time to spend with your friends and family doing things that you'd like to do. So of those 8 hours, if you spend 4 hours a day looking at social media or watching YouTube, just think of how if you can identify those things that are taking up time that they're not productive, that would make a big difference in time management. Yes. Ví dụ như là bác Steve thì bác lớn rồi, và bác 63 tuổi rồi, bác quan sát thì có thể là trong cuộc sống hiện đại ngay của chúng ta thì có những cái mà time wasters. Bác nhìn thấy rõ nhất đó là nếu một bạn nào đó có thói quen mà dùng rất là nhiều thời gian cá nhân, gọi là chúng ta làm việc 8 tiếng và chúng ta ngủ 8 tiếng, và sau đó chúng ta có 8 tiếng cho cá nhân của chúng ta và cho gia đình của chúng ta. Nhưng nếu chúng ta hãy thử xem là một ngày là chúng ta dành bao nhiêu thời gian cho mạng xã hội, và một ngày bao nhiêu thời gian chúng ta để xem TV hay là YouTube hay là đọc báo. Và sau đó thì nếu chúng ta hết thời gian đó rồi, và sau đó chúng ta lại làm thêm bước nữa, đó là những cái nội dung mà chúng ta xem, nghe hay chúng ta đưa vào trong cái tư duy của chúng ta, nó tốt hay không tốt, nó đang giúp cho chúng ta đầu tư thời gian hay đang khiến chúng ta là lãng phí thời gian. Thì chúng ta cần phải xác định được số lượng cũng như là chất lượng cái khoảng thời gian đó, và sau ra quyết định được rằng là nó là đang đầu tư thời gian hay là lãng phí thời gian. Và nếu mà đầu tư thì tiếp tục, còn nếu mà lãng phí thì chúng ta cần phải có sức mạnh ý chí để mà loại bỏ. Yes, Mr. Steve. So if you don't really have a plan for how you're going to use your time, then you end up doing everything that others ask you to do and not working on your key priorities. Yes. They'll ask you to be a part of this, to be on this group, to be a part of this meeting, and you'll spend all your time doing things for others that others ask you to do, but you're not doing the key things. And a key priority just might even be spending time with your family, and being there for dinner or something that's just more productive than wasting time. Yes. Thì bác có nói rằng là nếu chúng ta không tổ chức sắp xếp thời gian cách hợp lý và không có một hệ thống để ra quyết định ấy, thì chúng ta sẽ có thể, thứ nhất là bản thân chúng ta là sẽ không có sự kiểm soát. Cái thứ hai là nếu chúng ta ai đó hỏi chúng ta giúp đỡ họ thì chúng ta không có cái hệ thống nào hay không có khả năng ra quyết định để từ chối, và sau đó thì chúng ta tự bản thân chúng ta phân tán sử dụng thời gian, và sau đó người khác lại lấy đi thời gian của chúng ta nữa, và sau đó chúng ta sẽ cảm nhận được là có thể là rất bận rộn nhưng mà không có hiệu quả gì cả. Bác lấy ví dụ được rằng là giả sử người nào mà thích làm nhiều việc chẳng hạn, hay là thích giúp đỡ người khác đến mức độ mà nếu họ không có khả năng ra quyết định thì nhiều lúc là họ không có đủ cái thời gian để mà dành ra để ăn tối với gia đình. Và theo bác, thời gian ăn tối gia đình là khoảng thời gian vô cùng quan trọng và vô cùng hiệu quả trong việc sử dụng thời gian. Yes, Mr. Steve. So by identifying how you're using your time and how if there's time that you're wasting, you can prioritize and focus what you're trying to accomplish and get those things done, and minimize the time that I call it wasting, or time that you might get you're identifying in your own mind how am I using my time. You might not even be aware that you're spending so much time on social media a day, or doing something that's not productive. Yes. Thì bác Steve thì bác có chia sẻ một khái niệm, đó là cái sự có chủ đích. Về chúng ta gọi là cái sự cân bằng trong cuộc sống, nó không đến một cách ngẫu nhiên, và cái việc mà chúng ta dùng dán hiệu quả không ngẫu nhiên, nó cần có cái sự chủ đích. Và bác chủ đích đây, bác đang nói về time wasters, với là lãng phí thời gian. Thì chúng ta cần phải có chủ đích, xem là khoảng 8 tiếng cho bản thân chúng ta, đó là chúng ta dành 8 tiếng đó làm gì, và 8 tiếng đó có tốt hay không tốt, đang là đầu tư thời gian hay lãng phí thời gian. Có thể ở đây bác có thể nói rằng là social media có thể là nếu quá nhiều thì đó là lạm dụng và đó là lãng phí, và YouTube hay là một vài cái khác nữa.
thì bác nói rằng là chúng ta cần phải có khả năng để xác định và sau đó là ra quyết định dựa mà với những cái khoảng thời gian mà chúng ta đang lãng phí đó. Yes, Mr. Steve. So an example, they call it binge watching. Somebody might watch movies all day long, a particular type of movie or a particular type of show, and they'll spend the whole day just sitting there watching certain TV shows or listening to music the whole time or something. And there's nothing wrong with doing those things, but not using that much of your time, you're really wasting your time. So if you're going to do that, you can plan it for a period of time, but not waste your whole day watching something on YouTube. Yes. Thì bác Steve là có thể ở Mỹ bác quan sát là nhiều người họ yêu thích một vài cái chương trình nào đó và họ có thể dành cả ngày rất nhiều thời gian để theo dõi chương trình họ thích. Thì bác nói là cái bản thân chương trình nó không sai, nhưng mà nếu mà chúng ta dành quá nhiều thời gian cho nó và nó lấy đi hết cái sự tập trung và năng lượng của chúng ta, và sau đó chúng ta không dành thời gian cho những việc quan trọng khác, thì cái quyết định của chúng ta có thể là quyết định mang lại hiệu quả không tốt. Thì lúc đó chúng ta cần phải sắp xếp và ra quyết định lại. Yes, Mr. Steve. Okay, next page. Okay, to me, this is real important page, and this would be a good, if you say I only learned one thing today, this will really help you on time management. Yes. Thì đây là một trang slide mà tôi nghĩ là quan trọng nhất mà tôi muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. Nó nói về cách thức và cách tiếp cận để ra quyết định về việc quản lý thời gian. Yes, Mr. Steve. So this is called an acronym. It's called WIN, and it's short for What's Important Now. Yes. Thì cái cách thức này thì được viết tắt bởi cái từ win, WIN, có nghĩa là chiến thắng. Thì nó được viết tắt bởi cụm từ đó là what is important now, có nghĩa là điều gì là quan trọng ngay tại thời điểm này. Yes, Mr. Steve. So you use that when you decide the things you're listing out, writing out what's important for me to do today. You really prioritize what are the important things that I want to accomplish in a particular day. Yes. So it's a system to help you prioritize what's important for the day. Yes. Thì cái hệ thống này đó là cái câu hỏi, nghĩa là bất cứ khi nào chúng ta nói về quản lý rồi, quản lý thì đồng nghĩa với việc là chúng ta phải lên kế hoạch trước, và khi bạn lên kế hoạch thì bạn bình tâm, bạn ngồi xuống và bạn đặt câu hỏi đó là điều gì là quan trọng để làm ngay tại thời điểm này. Nó có thể là khi bạn khởi đầu một ngày mới, bạn lên kế hoạch những cái danh sách công việc mà bạn cần làm trong ngày, và khoảng thời gian trong công việc đó thì bạn bắt đầu đặt câu hỏi đó là điều gì là quan trọng mà tôi cần phải làm ngày hôm nay. Hoặc lên kế hoạch tuần, đó là điều gì quan trọng mà tôi cần phải làm trong tuần này, cần phải hoàn thành trong tuần này. Hoặc là có thể là bất cứ thời điểm nào chẳng hạn, bạn cảm giác là có nhiều những cái việc mà bạn có thể làm và nó mâu thuẫn với nhau, thì bạn cũng có thể ngồi xuống và bạn đặt câu hỏi đó là điều gì quan trọng nhất mà tôi cần phải làm ở thời điểm này. Thì khi bạn đặt câu hỏi đó là điều gì là quan trọng nhất ở thời điểm này, thì đó là lúc mà bạn có thể ra quyết định tốt nhất ở thời điểm đó cho cái việc mà bạn nên làm tại chính ngay thời điểm đó. Yes, Mr. Steve. So what I've done is just to give you an idea. There's 4 things listed for what's important to me today that I'd like to accomplish. There's 5. I'll tell you. There's 4 listed, and I'll tell you what the 5th one is. Ví dụ với tôi chia sẻ khi mà tôi buổi tối hôm qua tôi ngủ và tôi lên kế hoạch trong ngày hôm nay, thì tôi suy nghĩ là những cái việc quan trọng nào mà tôi cần phải thực hiện vào ngày thứ 5, ngày 11 tháng 3, chính là ngày hôm nay. Của bác thì ngày mới bắt đầu, thì bác có liệt kê ra 5 điều, thì có 4 điều đã được ghi ra ở đây. Điều thứ 5 bác sẽ chia sẻ với bạn sau. Yes, Mr. Steve. So today, what was important, I got up this morning and went to exercise with a men's group, physical exercise from 5:30 to 6:30 this morning. Yes. Điều đầu tiên mà quan trọng với tôi đó là tôi có một nhóm những người đàn ông, chúng tôi dậy sớm để chúng tôi cùng tập thể dục và cùng động viên khích lệ nhau, và đó là việc vô cùng quan trọng.
và tôi dành thời gian từ 5 giờ sáng đến 6 rưỡi, 5 giờ 30 sáng đến 6 giờ 30 sáng để thực hiện điều này. Yes, Mr. Steve. And then I'm on a Zoom call. I made sure it's important to block this time off from 7 to 8:30 this morning to be with you today to talk about time management. Yes. Và với tôi thì thời gian mà tôi đang dành cho các bạn đây, đó là thời gian vô cùng quan trọng mà tôi đã lên kế hoạch với Thúy Anh từ hơn một tuần rồi. Thì có nghĩa là từ 7 giờ đến 8 giờ 30 thì tôi block the time. Thì bác có nghĩa là bác đóng gói khoảng thời gian này là quan trọng và chỉ dành ra cho nhóm của chúng ta mà thôi. Thì đó là công việc quan trọng thứ hai mà bác muốn thực hiện và muốn hoàn thành tốt của ngày hôm nay. Yes, Mr. Steve. And then I'm going to play golf. One of my staff members that I work with at FCA, my company, it's his birthday, so I'm taking him out to play golf. Does everybody? I don't know if everybody knows what golf is. Yes. But I had to block 4 hours because that's how much time it takes to play golf. Và bác có một công việc quan trọng khác, có nghĩa là bác đang làm việc cho một tổ chức cơ đốc về thể thao. Thì bác có một người nhân viên và hôm nay là ngày sinh nhật của anh ấy. Vì vậy là bác sẽ dành 4 giờ đồng hồ để đưa người nhân viên đó đi chơi golf, để thể hiện sự trân trọng cũng như là hai người có gian trò chuyện để hiểu nhau hơn và xây dựng mối quan hệ trong công việc. Thì bác coi cái việc đó là việc quan trọng thứ ba, bác dành 4 tiếng để thực hiện việc đó. Yes, Mr. Steve. And then I'll go speak to some high school students about my Christian faith and at 5 to 5:30. Yeah. Và công việc quan trọng thứ tư mà bác muốn thực hiện và bác sẽ thực hiện đó là bác sẽ đi đến một cái trường cấp 3 và sau đó sẽ chia sẻ với những bạn trẻ đó về đức tin vào Chúa Giêsu. Thì ở Mỹ thì chúng ta có thể thực hiện được điều đó. Yes, Mr. Steve. And then after 5:30, that's all my family time. So my work stops at 5:30, and then the rest of the evening is spent with my wife. Yes. Và công việc của tôi thì chính thức kết thúc vào 5 giờ 30 và sau đó 5 giờ 30 thì tôi muốn chắc chắn rằng cái thời gian còn lại trong ngày đó là thời gian tôi dành cho vợ tôi và dành cho gia đình của tôi, và tôi coi đó là khoản năng vô cùng quan trọng. Yes, Mr. Steve. So these are the things today that are using this system. What's important for me today, for now? What's important? I have these things, and there is nothing on this schedule that will change. I won't let anything interfere with these things today. Yes. Thì đây là những cái điều mà tôi đã xác định từ tối hôm trước rằng là ngày hôm nay tôi cần thực hiện và tôi cần tập trung và là vô cùng quan trọng với tôi. Vì vậy khi tôi có được những cái danh sách này, 4 điều quan trọng này thì tôi sẽ ra quyết định đó là không có công việc nào khác có thể can thiệp vào cái thời gian mà tôi thực hiện những công việc này nữa. Yes, Mr. Steve. So time management is about making choices that are important to you. What's important now? And these are the choices I've made today that are important to me to put the most of my time against today. Và time management với là quản lý thời gian, đó là việc chúng ta đã bắt đầu ngay từ đầu, đó là mỗi người đều có khoảng thời gian như nhau. Thì time management, quản lý thời gian đồng nghĩa việc đó là cái lựa chọn của chúng ta. Lựa chọn là trong 24 giờ đó thì chúng ta sẽ ra quyết định với 24 giờ đó như thế nào, và sự lựa chọn là hoàn toàn nằm trong khả năng của các bạn. Yes, Mr. Steve. So I would ask that you tonight before you go to bed do this exact same thing for you for tomorrow. What's important to you, and block out the time for those major things that you want to accomplish for tomorrow. Yes. Và đây có thể là một cái bài tập mà tôi muốn các bạn thực hiện. Có nghĩa là hôm nay trước khi bạn đi ngủ, bạn có thể bình tĩnh ngồi xuống để bạn viết ra đó là ngày mai, ngày thứ 6 ở Việt Nam thì tôi muốn hoàn thành những công việc nào ở khoảng thời gian nào và bao nhiêu khoảng thời gian và trong bao lâu. Và hãy xây dựng một thói quen như vậy, và tuần tới hãy thực hiện trong một tuần, và sau đó tuần tới quay trở lại và cho tôi biết hiệu quả của phương pháp WIN, what is important now là như thế nào, được không ạ?
Yes, Mr. Steve. All right, so All right. let's go to the next page. Ok, if nếu các bạn nào có câu hỏi xin mời các bạn có thể giơ tay ạ, mình có thể thấy biểu tượng và mình sẽ dừng lại để hỏi lại. So ask yourself what's important to you, but don't only do this at work. Some people, they do time management at work, but they don't do it at home. So what I'd encourage you, when you're the system of time management, use the same system for your work and then also for your home. Yes. Thì nhiều người khi họ nói về quản lý thời gian, họ chỉ nghĩ rằng đó là quản lý thời gian ở trong công việc thôi, nhưng thực sự là như vậy là không cân bằng. Bác nói rằng là những cái điều mà chúng ta làm trong công việc hiệu quả thì chúng ta cần thực hiện những điều đó ở gia đình của chúng ta nữa, vì gia đình của chúng ta là nền tảng của mọi việc. Nếu gia đình của chúng ta được sắp xếp một cách hợp lý thì mọi thứ khác sẽ được xây dựng dựa trên nền tảng đó. Yes, Mr. Steve. So what I wanted you to think about time management from home and then work. So I listed some examples of what would be important for me at home and then my work. So what I would say for home, I want to block out time to have in the morning before I go to work, to have time to read my Bible and to pray. Yes. Thì điều tôi làm có nghĩa là ngoài 4 công việc quan trọng mà tôi vừa liệt kê ra thì tôi cũng liệt kê những công việc quan trọng mà tôi cần phải thực hiện ở nhà nữa. Công việc ở nhà với là tôi cần chắc chắn rằng tôi có thời gian để cầu nguyện với Chúa, tôi có thời gian để học kinh thánh trước khi tôi làm việc, tôi có thời gian để tập thể dục, tôi có thời gian để đề nghị rằng nếu mà vợ tôi cần sự giúp đỡ tôi sẽ ở đó, và tôi có sẵn sàng là dành đọc 2 chương sách, và sau đó thì điện thoại để quan tâm đến mẹ của tôi. Bạn Út có câu hỏi nhưng mà xin chờ một xíu được không ạ, để bác Steve hoàn thành slide này. Yes, Mr. Steve. So also things are important to me is to exercise, to ask my wife how I can help today. So it might be, is there anything I can do to help you today? And she might say, can you run a few errands? Can you go to the store? And then also that if reading a book is important, say for the day, I'm going to read 2 chapters a day or 1 chapter a day of a book because I want to read a particular book. Yes. And I also said I want to call, my mother's getting older, I want to call my mom to make sure I check on her. Yes. Thì 4 công việc vừa rồi là những công việc quan trọng ở trong công việc, nhưng bác Steve muốn chắc chắn rằng là bác không có thiếu trách nhiệm ở những công việc trong gia đình. Vì vậy bác sẽ hỏi vợ của bác là anh có thể giúp gì em ngày hôm nay hay không, thì vợ có thể nói rằng là anh có thể dọn dẹp cho em một phần này, hay là anh có thể đi siêu thị, hay là một vài công việc khác mà tôi có thể giúp đỡ của vợ tôi. Và tôi có thể dành nên hoạch là tôi muốn đọc 2 chương của một cuốn sách. Và mẹ của tôi thì bác lớn tuổi rồi, và bác nhiều lúc là cần cái sự quan tâm của con cái, thì tôi chắc chắn rằng là tôi cần khoảng thời gian để điện thoại để trò chuyện, để động viên mẹ tôi. Thì bác nói rằng là cái khoảng thời gian dành cho gia đình là cũng rất là quan trọng, vì chúng ta cần quan tâm cho gia đình. Yes, Mr. Steve. So when you identify what's important to do, then what in time management, what you want to do is try to create a time the amount of time that it takes to do each one of those activities, and then be able to block your time to actually accomplish those. Yes. Because you could, an example, what I was saying of knowing what to do, almost any person would say, yeah, exercise is good for me, I want to exercise. But if you don't block time and decide you don't do anything, you're not going to get in good shape by thinking about exercise, and you have to do the exercise, but you have to block time to say, like for me, I exercise in an exercise group Monday mornings, Thursday morning, and Saturday morning. So I block that time in on my calendar for time management to make sure I exercise 3 times a week at least. Thì bác có nói rằng là time management có nghĩa là chúng ta xác định những công việc quan trọng chúng ta cần phải làm và những công việc chúng ta cần làm. Nhưng mà xác định xong rồi thì chúng ta cần phải, tiếng Anh gọi là block
block có nghĩa là chúng ta đóng khung, đóng khối nó, có nghĩa là đó là chúng ta phải dành ra cho nó. Chứ còn xác định nhưng mà chúng ta lại bảo là chúng tôi muốn tập thể dục để mà giảm cân, để mà khỏe hơn chẳng hạn, nhưng mà không bao giờ dành ra cho nó cả, không bao giờ có sự chủ đích cho nó cả, thì không ổn rồi, đúng không? Như bác Steve bác nói rằng là bác muốn, các bạn có thấy là bác 63 tuổi nhưng bác rất là trẻ và rất tinh thần rất là lạc quan, vì bác dành 3 ngày một tuần để tập thể dục, đó là thứ Hai, thứ Năm và thứ Bảy, và bác dành 1 tiếng cho nó và kiên trì với nó. Thì đó là tiếng Anh gọi là block the time, nghĩa là chúng ta thấy việc gì quan trọng cần phải làm thì chúng ta dành thời gian cho nó, và khoảng thời gian đó là block, nghĩa là khoảng thời gian đó là chỉ dành cho cái việc quan trọng đó mà thôi, không có dành ra cho việc khác. Mình có thể lấy ví dụ đó là nhiều bạn học tiếng Anh, các bạn đến với mình thì các bạn muốn học tiếng Anh và mình hướng dẫn các bạn việc đọc sách tiếng Anh, việc nghe tiếng Anh, và các bạn ok rất là dễ làm, nhưng mà cái điều quan trọng đó là các bạn có kỷ luật để mà mỗi ngày thực hiện hay không, thì đó là cái chìa khóa để thành công. Chứ còn biết cái việc gì cần làm rất là dễ, nhưng mà có kỷ luật để mà có ý chí để làm nó hay không, thì đó là một câu chuyện mà như mình hay dùng từ đó là chúng ta cần phải có sức mạnh ý chí để thực hiện. Yes, Mr. Steve. So you should see this by now, but one of the things for time management is to have the same system for both your home life and your work life. Yeah. Thì các bạn có thể thấy như là tôi tin tưởng rằng để mà có được một cuộc sống cân bằng thì các bạn cần phải có time management, quản lý thời gian ở cả công việc của bạn cũng như là cả đời sống cá nhân của các bạn. Yes, Mr. Steve. Yeah, so we'll go to the next slide. Mr. Steve, there is a question of Mr. Trí, so can we take it? Sure. Okay. Xin mời anh Trí, anh giơ tay ạ. Anh có câu hỏi rất là sẵn lòng để lắng nghe anh ạ. Hồi nãy lúc đó mình tưởng là đã hết bài nên là mình định hỏi mình, nếu như mà bác tiếp tục thì mình cứ đi tới cái phần câu hỏi thì mình sẽ hỏi. Ok, nếu anh có câu hỏi anh có thể hỏi luôn ạ. Chúng ta có thể là trao đổi một chút để cho mọi người gần gũi hơn ạ. Bởi vì hồi nãy lúc đó lúc mà ông chia sẻ về cái quan điểm của ông, cái câu mà thành công không phải là chúng ta biết nhiều, nhưng mà quan trọng là chúng ta thành như thế nào đó. Thì mình lúc đó mình không nghe rõ về cái ý chí, mà cái sức mạnh ý chí rồi sắp xếp, rồi còn 1-2 cái nội dung gì nữa bác nói mà mình không nghe rõ. Anh không nghe rõ cái phần nào nhỉ? Cái phần này đúng không? Cái phần mà đúng rồi, chính xác thế này nè. Dạ, có nghĩa là mình lúc đó mình không nghe rõ là thứ nhất là cái ý chí, về cái sức mạnh ý chí để mình hành động này. Thứ hai là mình phải sắp xếp về để mình cái công việc của mình nè. Mình nhớ là còn một cái điều nữa mình không biết là phải không, hay là chỉ 2 cái điều quan trọng như vậy. Dạ, thì nghĩa là em có nhớ cái này là điều em nói đó là thành công không phải là việc là bạn biết bao nhiêu, mà là đầu tiên bạn cần có sức mạnh có tư duy và ý chí để quyết định rằng là việc tốt, việc cái kiến thức của bạn có tốt hay không, đúng không ạ? Thì cần phải có tư duy để biết nó tốt hay không, chứ có nhiều lúc chúng ta đọc rất nhiều nhưng có thể nó không tốt. Và cái thứ hai là sau khi nó tốt rồi thì chúng ta phải có sức mạnh ý chí để mà thực hiện những điều tốt đó. Thì nếu mà chúng ta đọc và chúng ta thấy là tốt nhưng mà chúng ta không áp dụng thì thực ra là có tốt nhưng không có nhiều ý nghĩa với chúng ta, đúng không ạ? Đó thì em nhớ là em gì như vậy là ok. Cảm ơn anh Út ạ. Yes, Mr. Steve, I think mọi người câu hỏi nào nữa không ạ? Chúng ta có thể dừng một chút để có thể thêm phần tương tác ạ. Trước khi chúng ta đi thêm, chúng ta còn 3 slide nữa ạ. Mike, can you tell me that again? Yes, I think he questioned about maybe the one point I translate, so I think I just explain to him. Yes. Okay. Anh có câu hỏi thế anh. Okay, so Huyên has a question. Giống như em nói có sức mạnh ý chí, rồi cho anh hỏi là đôi khi chính bản thân của anh cũng như những cái bạn trẻ mà anh đang chăm sóc cho họ ấy, là giống như là như cái em nói là mình cần phải có sức mạnh ý chí để mình làm. Ví dụ như bữa nay mình học những cái điều này của bác Steve đi, rồi giống như là sẽ có giống như là những lúc đó mình con người của mình
không, nó cái thể xác của mình nó không chịu áp dụng những cái điều này á, thì làm thế nào để mean like my point is how to raise the discipline, self discipline. So I understand that Mr. Thuyên said that I think first people try to learn and then people can learn the good things. But we talk about discipline and talk about the power of the will to do the right things based on what they learn. So how can we xây dựng that? Yes. Mình xây dựng Yeah, and I think that's part of why when you plan what your priorities are, that you do need good self-discipline to say, I'm gonna not focus on these things. I'm gonna focus on these things and start. When you start doing it, you'll realize how much more productive you are with your time. And it's hard to get started, but once you get started, you see the results and it makes you wanna do that more. So the hard part is starting, but after you start, you'll see the results and it'll make you wanna keep doing those things. Yes. Thì bác Steve có chia sẻ đó là chính xác những điều như anh Thuyên nói, có nghĩa là chúng ta học và chúng ta đã biết được điều đúng đắn, và điều quan trọng đó là sau đó là chúng ta sẽ làm gì với đó, vì thực sự là đó là cuộc chiến, đúng không ạ? Gọi là chúng ta đã đi theo hệ thống cũ rất là lâu rồi, và bây giờ những điều mới, nhưng để làm điều mới đó thì chúng ta cần có sự kỷ luật. Và nói đến sự kỷ luật thì con người thì ai cũng thích tự do cả, ai cũng thích làm theo điều mình thích, tốt hay không tốt không biết, nhưng mà thích là cứ thích đã. Nhưng bác nói rằng là cái sức mạnh ý chí mà mình có dịch ấy, kiểu nghĩa là khi mà chúng ta quyết định làm là gì, ok, tôi sẽ bắt đầu làm công việc này, và bác nói rằng là khi bạn bắt đầu chuyển đến những việc làm không tốt sang việc làm tốt, bạn thấy kết quả, bạn thấy hiệu quả, và sau đó thì bạn sẽ cảm giác là rất là hứng thú và bạn sẽ muốn thực hiện tiếp. Thì nghĩa là cái khó đó là bạn có một ý chí để bắt đầu cái quá trình đó, để chuyển đổi dần. Yes, Mr. Steve. So Mike, an example to me would be if you if say you wanted to lose weight, say you want to lose 10 pounds in weight, well, and I'm the person that I give you principles to lose weight. The person on the other end has to make that first step of doing the things I tell you to lose weight. But it's a lot easier if they said, did you do those yourself? And I go, yes. Did you lose the weight? Yes, I lost the weight. So you can identify with the person that worked for them, and they'll do it. That should give you more confidence that I did these things and they'll work, just like somebody that's trying to lose weight that did a weight loss program and saw the results. So, but you have to take the first step of faith of beginning to do some of these things to get the results. Yes. Thì bác Steve nói là có một ví dụ, giả sử như là tôi muốn giảm cân chẳng hạn, mà tôi nhờ một người bạn hướng dẫn tôi, thì người đó hướng dẫn tôi, và sau đó một thời gian sau người bạn hỏi là anh có thực hiện không, trong tiếng Anh có một cái từ đó là trách nhiệm giải trình, có nghĩa là chúng ta không thực hiện đó một mình, vậy là chúng ta gắn trách nhiệm của chúng ta với người khác. Có nghĩa là nếu chúng ta cam kết với bản thân chúng ta, nhiều lúc là chúng ta sẽ cảm giác là lười và chúng ta tự buông thả chúng ta. Nhưng nếu mà chúng ta gắn cam kết rằng là hãy giúp đỡ tôi trong việc này, tôi muốn có sự kỷ luật, và nếu mà tôi không thực hiện thì hãy cho tôi biết, hay là hãy thúc đẩy tôi, hãy cho tôi biết rằng tôi cần phải làm điều đó. Thì ý bác đó là chúng ta không thực hiện. Nếu mà bạn nào cảm giác là không có sự kỷ luật thì hãy gắn bó với một ai đó và chịu trách nhiệm với cái kết quả mà bạn đã cam kết với người đó, và hãy để người đó động viên và giúp đỡ bạn. Yes, Mr. Steve. Let's go to the next page, Mike. I want to make sure I don't run out of time here for you. Yeah. Okay. So here's some tips that I have for successful time management. So the first thing is to write down the daily tasks that you'd like to perform using that system I call What's Important Now. So then you try to do it the night before, write down a list of the things that you'd like to accomplish. And it's very important to write it down as opposed to trying to think about it. If you think
just think about it. You'll forget or you won't be focused that you write those things down that are important to you. Yes. Thì đầu tiên bác muốn chúng ta áp dụng đó là trước khi đi ngủ hãy ngồi xuống và viết những công việc quan trọng bạn muốn thực hiện, sử dụng phương pháp WIN, đó là what is important now, điều gì là quan trọng cho tôi ở ngày tiếp theo, và vô cùng quan trọng khi việc bạn viết nó xuống. Và thay vì cái việc là bạn để trong đây thì để ở đây nó rất nhiều suy nghĩ, rất hỗn loạn, không có sự sắp xếp, nhưng khi bạn viết xuống thì bạn sẽ nhìn thấy được rằng là nó đã có sự tổ chức sắp xếp với những điều bạn viết rồi. Yes, Mr. Steve. Then what you do is number 2, you prioritize your daily tasks. So what's the most important thing that you're going to do, and you assign that a 1, and then the second most a 2, and the third a 3. Yes. Sau đó thì khi bạn đã xác định được có thể 4-5 công việc quan trọng mà bạn muốn thực hiện ngày hôm sau rồi, thì bây giờ bạn làm thêm một điều, đó là bạn xác định cái thứ tự ưu tiên, cái việc nào quan trọng nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, theo cái list của các bạn đó, để các bạn có thể ra quyết định tốt hơn cho cái sự tập trung cũng như là dành thời gian cho từng công việc. Yes, Mr. Steve. Sometimes people, they want to do all the easy tasks first and then the harder task later in the day. That's not a good approach. Một vài người họ thích làm cái việc đó là họ chọn những công việc dễ dàng trước để mà làm, và sau đó những công việc khó là làm sau. Nhưng mà bác cũng thấy rằng đó không phải là một cách tiếp cận tốt, mà cách tiếp cận tốt đó là cái việc gì khó nhất và quan trọng nhất thì cần phải làm đầu tiên. Yes. So base your priorities on what's important, not what's easy. Thì bác có nói rằng là hãy lên kế hoạch và thực hiện dựa theo những cái công việc gì là quan trọng, chứ không phải là buông thả bản thân để làm những công việc dễ. Yes, Mr. Steve. Yeah. And then what you do is you have now on most people's iPhone, there's some kind of calendar where you can take a calendar and you take these priorities and assign the amount of time that you want to allocate per day to accomplish the priorities. Bây giờ thì phần lớn chúng ta có điện thoại, thì ở điện thoại thì có những cái phần mềm để mà sắp xếp tổ chức thời gian, thì các bạn có thể sử dụng nó để ví dụ là ok, với công việc này chẳng hạn thì nó sẽ có lời nhắc là bạn cần phải dành bao nhiêu tiếng và khoảng thời gian nào để hoàn thành, thì nó sẽ nhắc nhở các bạn để đưa các bạn vào một hệ thống rằng là bạn sẽ chịu trách nhiệm với những cái điều bạn đã ra quyết định. Yes, Mr. Steve. So an example, if for a student that you have a project that's due and you might not complete it till the end of the week, but that's your number one priority, that you would say on your calendar, I'm going to block out between 9 o'clock in the morning and 11 o'clock and work on my paper for my class. And I'm going to spend 2 hours. That's my top priority. I won't finish it till later in the week, but I'm going to break out 2 hours a day between 9 and 11 to accomplish that number one priority. Yes, yes. Thì giả sử như là một bạn nào đó cần phải làm một bản báo cáo hay một giáo trình để việc dạy học chẳng hạn, thì để làm điều đó thì cần khoảng tầm 10 tiếng chẳng hạn. Nhưng mà bạn không thể dành 10 tiếng một ngày được vì bạn có những công việc khác, nhưng mà bạn quyết định rằng là 10 tiếng này tôi sẽ chia ra làm 5 ngày và nó là quan trọng nên là tôi cần thời gian mà tôi có thể tập trung và có sức lực. Ví dụ tôi dành ra từ 9 giờ sáng đến 11 giờ sáng mỗi ngày và tôi liên tục như vậy trong 5 ngày thì tôi sẽ hoàn thành nó. Thì đó là cách mà tạo ra chia nhỏ một cái nhiệm vụ lớn thành những nhiệm vụ nhỏ, và sau đó là tiếng Anh gọi là ăn con voi, gọi là mỗi ngày làm một chút, mỗi ngày làm một chút cho những công việc đó. Yes, Mr. Steve. And then use that calendar to not only put in the block out the time for your priorities, but then also keep it for meetings and other things. Block the amount of time that you've allocated for that, and don't let other people use extra time. If you allocated an hour for a meeting at noon, when it's time for that hour, you know, you say, hey, I've got to stop at 1 o'clock, and you make sure that you're utilizing your time. Don't let other people waste your time. Yes, và bác có nói là chúng ta cũng cần có một khoảng thời gian cố định cho những cuộc hẹn và những cái việc mà chúng ta đã sắp xếp và làm. Giả sử như là
nếu mà bạn cần gọi ai đó lúc 1 giờ chẳng hạn, và bạn lái xe 30 phút, thì nếu mà 12 giờ trưa rồi, thì một ai đó vẫn đang muốn giúp bạn giúp một điều gì đó hay làm phiền bạn, thì bạn cần phải có sức mạnh ý chí để nói rằng là rất xin lỗi bạn vì là tôi cần cuộc hẹn và tôi cần phải đi đến đó, nên là tôi cần phải dừng cuộc nói chuyện ở đây, nên là xin bạn vui lòng. Đó thì chúng ta cũng cần xác định khoảng thời gian mà chúng ta cần phải bỏ ra và có khả năng ra quyết định. Yes, Mr. Steve. One thing in business, I probably spent at Coca-Cola 5 hours a day in meetings that other people called. So I had to block out, say, 5 hours a day for meetings. So it's important to have that you don't waste too much of your time based on meetings and things that other people want to have with you, that you still could do your priorities first, if possible. Yes, ví dụ là khi bác Steve làm quản lý ở Coca-Cola thì bác phải tham dự rất là nhiều các cuộc họp, có thể trung bình một ngày phải gặp gỡ mọi người và họp trong 5 tiếng. Thì có nghĩa là 5 tiếng đó thì 5 tiếng mà bác cần phải dành rồi. Nhưng mà còn 3 tiếng còn lại thì bác cần chắc chắn rằng gì là bác có thời gian để làm những công việc quan trọng. Yes, Mr. Steve. And then when you're organized and you're focused, when other people try to ask you to use the time, you can always tell them, if your number one priority, you're going to work on it between 9 and 11, and somebody says, hey, can we have a meeting at 10 o'clock? You say, hey, I've got something already planned between 9 and 11 o'clock. Can we meet at 12 o'clock? And you don't just stop what you're doing to be when you have a priority that you're trying to do, and then let somebody else interrupt and disrupt your the main thing that you're working on. Yes. Thì một lần nữa đó là nguyên tắc, đó là nếu bạn đã xác định những công việc quan trọng và dành ra cho nó, thì bạn cần phải có sức mạnh ý chí để bảo vệ khoảng thời gian đó. Nếu bạn nói rằng là từ 9 giờ đến 11 giờ trong một tuần là tôi sẽ làm việc trong cái giáo án và trong cái báo cáo này, thì nếu ai đó muốn hỏi là bạn ơi, tôi có thể gặp bạn lúc 10 giờ hay không, thì bạn cần phải có sức mạnh ý chí để nói rằng là rất tiếc, tại vì là tôi cần thời gian này cho công việc quan trọng này, và chúng ta phải gặp nhau ở thời điểm khác nhưng không phải thời điểm này. Yes, Mr. Steve. One of the things in time management, I already said number 7, to learn how to say no or not now to a situation. If you say yes to everybody else's schedule, then you won't be focused or productive. Yes. Thì bác có nói là chúng ta cần phải học cách nói không, hoặc là nói cách nói là chưa phải bây giờ, tôi đang bận, có thể sau được hay không, nhưng mà nói nó một cách lịch sự với mọi người. Vì bác nói rằng là nếu mà chúng ta đồng ý với tất cả mọi người thì tất cả mọi người, mỗi người sẽ kéo chúng ta đến một hướng mà chúng ta không thể tập trung và không thể làm được hiệu quả được. Yes, Mr. Steve. Yep. Number 8, it says delegate to others. So delegating is you try to have others that are better at you of doing something. You really ask them to help you. So with my job right now, I have a staff of 8 people. I can ask different people that I know that are good at doing certain things and take it off of my plate and delegate something that's going to take time to somebody who's better. So on time management, you try not to do everything yourself. If you can involve other people to help you on a project, or they're good at doing something better than you might be able to help them at something that they're not good at doing it. So you delegate in time management as much as you can and try not to do it all yourself. Một cái điều bác Steve có chia sẻ thứ 8, đó là từ delegate. Delegate có nghĩa là giao quyền cho người khác. Cái công việc có thể là bạn thấy rằng là nó không quan trọng với bạn, nhưng có thể bạn cần phải làm. Nhưng có một vài người có thể là nhân viên của bạn, hay là một vài những người khác mà họ đang có khoảng thời gian trống, họ để giúp đỡ bạn, thì hãy đừng ngại khi mà giao quyền cho những người đó, hoặc là hỏi cái sự giúp đỡ, để qua đó thì công việc đó vẫn được hoàn thành, và bạn vẫn có thời gian để thực hiện những công việc quan trọng. Yes, Mr. Steve. Then the next one is, and I've said this several times, if you haven't learned anything, I'm really big on work-life balance. So always stay focused on investing time in your family, and don't always
be about work and make sure that you're taking the time to have a balance of your family with your time and time management. Yes. Thì bác nói rằng là bác là một người luôn luôn hướng tới cái sự cái công việc cuộc sống cân bằng ấy. Thì nghĩa là don't wear yourself out at work, nghĩa là đừng gọi là làm bạn mệt nhoài ở công việc để về nhà bạn không có sức lực và không có tinh thần với gia đình nữa. Thì bác nói rằng là chúng ta cần phải sắp xếp cuộc sống và công việc một cách cân bằng. Yes, Mr. Steve. And then I mentioned number 10, try to identify, and we're going to do this for homework, to try to identify things that just to make you aware of how you're spending your time. And it might not be bad that you're spending a lot of time in a certain area, but once you're aware, you might be able to decide you can be, time management is about being more productive with your time because it's limited to 24 hours a day. Thì điều số 10 tôi đã nhắc đến, đó là chúng ta sẽ cần phải dành thời gian để xác định những cái thói quen mà chúng ta thấy rằng không tốt, hoặc những thói quen tốt thì tốt chúng ta sẽ làm nhiều hơn như đọc sách hay là trò chuyện với gia đình. Những thói quen không tốt có thể là quá nhiều thời gian để đọc báo mạng hay là Facebook hay là YouTube thì chúng ta thấy nó không tốt, thì chúng ta cần phải tiếng Anh bác dùng là change time, vậy là chúng ta cần phải thay đổi cái thói quen, và đó cũng là một cái bài tập của chúng ta cần phải xác định, và sau đó tuần tới mỗi bạn chia sẻ xem là các bạn đã thay đổi như thế nào. Yes, Mr. Steve. And then the last one's important in time management. Before you go to bed at night, before the evening, make sure you put together your list of the key priorities of what you'd like to accomplish during the day, both for your at home and at work the night before. And the part of the reason of doing that is your mind, you start thinking of all the things that you have to do tomorrow. It's better to actually write them down on a piece of paper and then go to bed knowing that you've already written down the main things. You can sleep a lot better than trying to wake up and then remember all those things that you wanted to do. So take a list and write down the things that are important that you'd like to do tomorrow, and try to identify how much time it's going to take to do those things, and make that your key priorities for when you get up in the morning, you can look at your list and be reminded that your first priority is to work on something, or to check on something, or to have a meeting about something. Yes. Thì bác nói là một điều tôi muốn các bạn áp dụng, đó là trước khi bạn đi ngủ buổi tối thì hãy viết xuống những cái công việc quan trọng bạn muốn thực hiện, và sau đó hãy mà đánh giá thứ ưu tiên của nó. Sẽ rất là tốt nếu các bạn làm điều đó, thì khi bạn viết xuống thì lúc bạn sẽ buổi sáng thức dậy ấy, công việc hay là mọi thứ đó đổ ập đến ấy, thì lúc các bạn có thể bạn không có tập trung hay không có đủ thời gian để làm điều đó cả, nhưng mà khi bạn viết ra buổi tối thì nó đã ở trong cái suy nghĩ của bạn rồi, và khi buổi sáng thức dậy ấy, thì thực sự như là một người lính ra chiến trận ấy, thì bạn đã sẵn sàng rồi, bạn đã sẵn sàng biết bạn cần phải làm điều gì rồi, nên bạn không cần phải dành thời gian cho việc đó nữa, và bạn sẽ có thể tập trung được ngay từ cái buổi sáng sớm. Yes, Mr. Steve. Okay, next slide, Mike. Okay, so what we're going to do, what I'm going to ask is, for all these, we're going to have a topic. I try to share some principles, and then the second week come back and ask you to do some work, or to some homework, and where we can see what we learned in the second week. Yes. Thì đây sẽ là bài tập của các bạn. Vậy là chúng ta đã học những nguyên tắc rồi, và tôi sẽ đề nghị các bạn thực hiện một vài những theo dõi và những thay đổi, và sau đó thì khi các bạn quay trở lại vào tuần tới thì chúng ta sẽ cùng chia sẻ xem các bạn đã học được những gì và các bạn thay đổi như thế nào và kết quả đạt được như thế nào. Dạ. Yes, Mr. Steve. So what I'd like you to do is, in this next week, keep track of how many hours every day that you're working, just general. I mean, not by the minute, but by the hour. How many days you're working, how many days you're how much time hours per day you're sleeping, and then how much for personal time. Yes. And then what are your major activities that you're doing with your personal time? Yes. Thì tôi muốn các bạn cùng theo dõi tôi, gọi là hàng ngày từ giờ đến thứ 5 tuần sau. Đó là một ngày thì bạn làm việc bao nhiêu thời gian, tính theo đơn vị giờ, và bạn ngủ bao nhiêu thời gian theo đơn vị giờ.
và thời gian bạn dành cho cá nhân. Và thời gian cá nhân này thì có nghĩa là bạn sẽ cho tôi biết được rằng là những công việc nào có thể là ăn, có thể là chơi, có thể dành ra gia đình hay là giải trí, thì 8 tiếng đó, hay giả sử 8 tiếng đó thì là những cái hạng mục nào, hãy cho tôi biết con số cụ thể, sau đó chúng ta sẽ cùng thảo luận. Yes, Mr. Steve. And then what you're doing is for each day, identifying your most important priorities, like what's important now, your major priorities, and then seeing how much time you think those are going to take and put them on a calendar, on your calendar to block the amount of time you want to work on those activities. Yes. And then we can talk about, have you learned anything by doing that, or some what did it help you to do by starting to try to identify what's important and then assign him some time on your calendar for that. Yes. Và hãy mà thử một cái phương pháp, đó là xác định những cái công việc nào quan trọng của bạn vào ngày hôm sau, và sau đó thì hãy block the time, nghĩa là hãy gói gọn một khoảng thời gian để thực hiện công việc đó, và không cho những cái yếu tố bên ngoài để mà bạn mất tập trung trong khoảng thời gian đó. Và hãy thử điều này và quay lại vào tuần tới và chia sẻ cho tôi biết về hiệu quả mà bạn đã thực hiện. Yes, Mr. Steve. So that's what, and then we can talk, and if you have any questions, write those down too. We can talk through specific questions that you have, or anything that you learned. And so next week we'll look at how we can apply and the material that we talked about today. Yes. And learn from each other also. It's not just me learning from me, it'll be learning from each other. Yes, yes. Và sau đó thì tuần tới chúng ta sẽ quay trở lại và tôi sẽ đề nghị mỗi bạn chia sẻ. Và tôi nghĩ rằng tôi có thể chia sẻ một vài điều tôi biết, nhưng tôi nghĩ rằng tôi cũng có thể học hỏi được từ các bạn. Nghĩa là ở đây chúng ta học hỏi cùng nhau. Yes, Mr. Steve. And then if you tell everybody if they have any questions, they can either reach out to you or to me. And maybe I'd ask maybe that they try to go through you first and see if that's something like some question you can answer, and then just keep track of the questions that we can do for next week and during our time. Yes, sir. Nếu các bạn nào có câu hỏi nào cần bác Steve ở một cách cá nhân thì có thể là gửi tin nhắn, mình sẽ cung cấp email cho các bạn. Sau đó thì nếu câu hỏi nào mình có thể trả lời, không phiền bác Steve thì mình sẽ trả lời. Còn những câu hỏi nào mình cảm nhận là bác Steve sẵn sàng trả lời và thì mình sẽ email cho bác Steve và các bạn sẽ nhận câu trả lời bác Steve. Như vậy được không ạ? Yeah, and then also what time some kind of plan for when you're going to stop working. Like, is it a particular time? But that you convince yourself, like, I'm going to stop working at this time. The work's never going to get done completely in a day. So I have to decide at some point when I'm going to stop, like what that time was for you. Like, I decided to stop at this time so I could go home for dinner. I'm trying to get out of the office by a certain time, or stop working from home where I close the door behind me, and not, if I'm working from home, I don't stay in my office all day and all night. Yes. Và nếu các bạn có thể theo dõi đó là khoảng thời gian nào các bạn muốn bắt đầu công việc trong ngày, và khoảng thời gian nào các bạn quyết định rằng là tôi sẽ kết thúc công việc, vì như đã nói, công việc không là hết cả, nhưng mà thời gian này là tôi xác định là tôi làm việc đủ rồi, tôi cần phải dành thời gian cho những công việc khác. Yes, Mr. Steve. Then if you want feedback on your life at home, you can always ask your spouse or a friend, like, am I spending too much time at work, or am I spending enough time helping out around the house? They'll tell you pretty quick how you're doing in that area. So. Yes, yes. Và nếu các bạn muốn biết rằng cuộc sống của bạn bây giờ có cân bằng hay không, thì hãy dành gian để hỏi. Nếu mà các bạn có vợ, hỏi vợ hay là chồng của bạn, hoặc hỏi bạn bè của bạn, thì họ sẽ có thể là người cho bạn câu trả lời rất là chính xác là bạn có đang cân bằng cuộc sống và công việc của bạn hay không. Yes, Mr. Steve. Yeah, but that's we're a little over our time, but we spent time on the beginning introducing ourselves, so that's all I have today, Mike. So, any questions? Yes, đó là tất cả những gì bác Steve muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. Có thể chúng ta vượt quá thời gian 15 phút, nhưng do là chúng ta dành 20 phút ban đầu tiên để mà chia sẻ và làm quen, nên là như vậy. Còn các buổi học sau chúng ta sẽ giới hạn trong 1 tiếng rưỡi.
Thì có thể chúng ta dành 5 phút nữa, nếu bạn nào có câu hỏi xin mời các bạn có thể đặt. Dạ. Yeah, and again, my last comment is it's not what we know that will count, what you learn in knowledge. It's what we apply, what knowledge we apply that'll make and change our lives, and that'll be important. Và bác muốn nhắc lại đó, không phải là chúng ta biết thêm được bao nhiêu, mà quan trọng nhất đó là chúng ta xác định được những điều nào tốt để chúng ta học, và sau đó chúng ta có sức mạnh ý chí để áp dụng điều đó và tạo ra những thay đổi tích cực và hiệu quả. Yes, Mr. Steve. I've learned a lot of people that have high IQs that are not good business people. Tôi cũng đã gặp, tôi có thể chia sẻ là tôi gặp rất là nhiều người, họ học rất là tốt, nhớ rất là nhiều và chỉ số EQ rất là cao, nhưng mà trong công việc thì họ làm việc không hiệu quả, và trong kinh doanh thì không đạt được thành công. The people with the high IQs end up being professors at colleges, not good businessmen. Yes. Thì nhiều người chỉ số IQ cao thì họ có thể trở thành giáo sư hay tiến sĩ, nhưng họ thì lại không phải là những người kinh doanh thành công. Yes. Không biết các bạn có câu hỏi không ạ? Chúng ta có thể dành 2 câu. Mr. Steve, I want to say thank you to you. And in my for a long time I tried to manage my time, but sometimes I use Eisenhower matrix, but it quite hard. Sometimes it's quite hard for me. Now I have your ideas. Now I will apply your ideas for myself from now. Yeah, thank you so much. Yeah, I have new idea for me from your ideas. Very great. Yeah. Well, and you can, and I think my hope is too that people don't think of this just for work, that they do it at work and home and see the benefits of both, of using these ideas to manage your time at home also. Yes. Yes. Maybe one more question. Thank you, Connor, for sharing. One more question, and then I think we need to release Mr. Steve for important things. I think the question is not for today, but just now you say like the high IQ people, they're not like usually they do good in business, but so please in the future teach us how to do good in business. Like train us to become the good business people. Thank you very much. Yes. Well, and it's that what I said is a little bit of an exaggeration. Probably the better way to say it is, I know a lot of people with high IQs that don't end up getting that far, that are that successful in business. And I know a lot of people that are lower IQ that do really well in business because they're willing to listen to other people's ideas and then actually do with help of others, or try things, and they might fail, but they're willing to work and to do ideas instead of just thinking ideas. Yes. Thank you, Mr. Steve, for sharing. Sure. Yes. So yes, Mr. Steve, on behalf of all people here, of Connor, of Thuyên, of Linh, of Anh Út, of Nghĩa Trương, Toàn Nguyễn, Janet, and Tuấn Nguyễn, I want to say thank you for sharing with us today, and I think it's very useful. And yes, we know the homework and the assignment, and yes, I will be the one who encourage people to do, and we will get back to you next week, and we believe that we will take some changes, and from now on things will be better because your love for us and your time and your wisdom for us. So thank you. Please give Mr. Steve a hand for being here and helping us today. Thank you very much. Oh, thank you so much. Thank you for your wisdom. Thank you. Thank you. And yes, God bless you. Yes, God bless you too. I will stay with our class about 5 minutes to ask some question and some announcement, and I will email to you, and also we'll call you and discuss few things. Okay. Mike, one of the things, I don't know if it's beneficial for everybody too, if you want to translate those slides in Vietnamese for somebody else that might, if they want to share them with somebody else,
you're welcome to do that, or That's great. just so it's not, you know, like they might understand it, but if somebody, a couple people said they'd like to share with other people. Yes. So, I think I will use your presentation at the Mercy Club. Okay. To share with people about that, and I think many people will get benefit from it. So thank you, Mr. Steve, for your generosity. Okay. Thank Sure. you. I look forward to talking about this next week and seeing, again, trying some of these things and see what you learn from them. Yes. Yeah, thank you. See you next week. Yeah, and if you're married and somebody, and you said one of my things I learned is I need to spend more time at home, focus on my marriage or something, that would be a big thing. Just even that, and saying I'm gonna stop working at this time, especially if you can control your time, and I'm gonna stop and my work at this time and go home and eat dinner with my family. That would be a gigantic. I think any member have a wife or husband should bring them learn together. Yes. Yeah, and then the single people have to manage in their time to so with friends and family. And so I think, Mike, one of the things that's interesting about people in Vietnam, and people in their 20s and 30s, they normally say their name and then they say they're single. It's like you can tell they identify themselves like, I'm not married, I'm single. So they want everybody to know that they're still single in case somebody's interested on the phone call. So Yes. Okay, thank you. Okay, thank you. I think it's wonderful, Mr. Steve, because I think maybe many people they look at you today and see that you are a successful businessman and very wise, but very friendly, kind, and always want to encourage people and want the best for others people. And I think you change the image of businessmen who kind and generous and want to help people. So thank you. Oh, thank you. All right. Well, you guys have a good rest of the week, and we'll look forward to seeing you next week at this time. Yes. All right. Okay. Thank you God bless you. All right, Thank you bless very bye. much. Have a blessed day. Bye. Have a good day. Thế anh em dịch nó lại nữa cho ai chưa nghe, em dịch lại. Okay. Thì anh Út đâu mất tiêu rồi, anh Út đâu rồi, anh mở video lên chứ, anh chỉ bán mì Quản thôi sao? Chờ em một chút.